tiên thì mình đánh giá rất là cao cái khâu mà đào tạo nhân lực cho công ty. Bên Việt Hàn thì đào tạo rất là bài bản, chuyên nghiệp và tận tình. Đến bây giờ cảm giác là máy hoạt động rất là ổn định. Rất là cảm ơn bên Việt Hàn.